Cắm điện rồi. Nó nóng khá là nhanh, vẫn chịu được. Đây mình đang bật mức lâu này. Nóng khá là nhanh. Mình sẽ ở mức cao. Mức cao thì nó khá là rát anh ạ. Mình thử cái phần này gió thế nào. Phần này mình sẽ thử nhá. Cái phần này là chỉnh đấy. Cái này chắc là phím để cho vui thôi, nghe chả có tác dụng gì đâu. Chả có tác dụng gì. Rồi. Đây. Cũng có mùi hơi khen khét anh ạ. Mùi hơi khen khét, mùi nóng. Có thể là cái dây may son nó bốc mùi lên anh ạ. Chứ phải mình chưa ngửi thấy cái mùi nhựa cháy của nó. Được rồi. Rồi bây giờ xem bên trong này. Rồi mình sẽ tháo được cái phần này ra này. Cái phần này thì nó không chịu ảnh hưởng bởi cái phần ốc này. Nhưng máy nó vẫn còn rất nóng anh ạ. Chắc phải đợi một lúc cho nó nguội. Nào, tháo ra xem nào. Rồi, bên trong nội thất của nó này. Rồi, ở đây nó vẫn khá là nóng nhá, mình chỉ cho anh em xem này. Như vậy đúng như mình đoán, cái này chẳng có tác dụng méo gì anh em ạ. Nếu đúng như các cái máy xịn thì cái này nó sẽ có một cái bo mạch để chỉnh cái phần quạt các kiểu. Nhưng mà con này thì nó chả có phần bo mạch gì đâu, cái núm này để cho đẹp thôi. Và bên trong của nó thì chúng ta trên này sẽ có phần cấu tạo nó đơn giản thôi. Phần dây điện đi vào công tắc ở đây. Công tắc này thì nó có một ít mạch điện này, mạch điện tử này, cũng vài con linh kiện gì đó, vài con linh kiện anh ạ, nhưng mà chắc dùng vài hôm đã cũng hỏng thôi. Rồi ở đây chúng ta sẽ có một cái motor không chổi than đó, giống motor máy sấy. Rồi và cái phần đầu lõi này thì là cái đầu của máy xo. Đây phần quạt bằng nhựa nhá, phần cánh quạt bằng nhựa. Rồi và trong này chính là cái phần dây may xo của nó đang nóng quá mình không tháo được anh ạ. Đây mình sẽ dùng cái khăn ướt để tiếp tục
Máy này nó nóng lắm anh ạ, sờ mà nó bỏng tay. Ốc này một tí thì đang rất là nóng. Mình thay khăn ướt mới tháo được. Ốc nó bắt chặt quá rồi. Đây anh em xem này, phần ốc này của nó bắt rất chặt chứ. Rồi, mình tháo được bên trong gần hết rồi anh em. Đây là cái phần lõi dây may so của nó còn đang rất là nóng. Đấy, bật test có mấy phút thôi đấy mà nó nóng kinh dị luôn, cầm như cầm khối than. Rồi, hết rồi. Rồi, như vậy mình tháo là gần hết rồi. Bên trong chúng ta sẽ có đây cái phần lõi vỏ của nó đây, thì là cái lớp này bằng lớp sắt, bên trong này nó có một cái lớp giấy tráng, một cái phim đấy, chỉ là cái phần này sẽ truyền nhiệt qua đây đó. Nếu đúng ra cái này nó sẽ là cái miếng này, nó phải có một cái lớp cách nhiệt ở đây, tại hơi nóng nó chỉ có nó đẩy ra đây thôi, còn nếu mà nhiệt nó hấp hết vào đây thì cái máy này nó sẽ rất tốn cái gọi là phần nhiệt năng, nó chảy ra cái vỏ này, trong này nó sẽ có một lớp cách nhiệt. Rồi, cái phần chính của cái phần máy sấy này đó chính là cái cuộn máy so này. Nóng lắm anh ạ, cái máy so của nó đang rất nóng. Đây, chúng ta sẽ có cuộn máy so này. Và cuộn máy so này thì nó sẽ dài hơn và dày hơn so với máy so của máy sấy tóc. Đây này, cuộn này của nó dài cả găng tay. Bình thường là cái máy sấy tóc nó chỉ có khoảng quấn khoảng 4 vòng thôi, 4-5 vòng. Cái này của nó quấn là 7 vòng. Và ngoài nó có một cái lớp nữa này. Đó. Đây cái đầu sắt để hấp nhiệt ra này. Đó. Hết rồi. Nó có 3 dây điện vào, 3 cực luôn. Đó. Hết. Thế nguyên tắc là chỉ có cái dây điện này đi vào đây, đi qua công tắc gọi là cái công tắc điều chỉnh cường độ dòng điện ở đây, và nó đi qua cái phần này. Còn cái phần mạch này thì nó có thêm cái phần quạt để gọi là quạt cái hơi nóng từ cái máy sò nó thổi ra để tạo cái hơi nóng, nó đối lưu hơi nóng. Còn bên trong nó chả có gì, có mỗi cái đó mình nghĩ hỏng chắc là chỉ hỏng mỗi cái phần cái công tắc này thôi này. Đó, cái công tắc này. Còn cái máy so này thì nếu mà dây máy so đều thì nó sẽ nhanh đứt thôi. Máy so này thì người ta cũng bán lẻ, có anh có thể mua về được mà. Máy so này cũng rẻ thôi, tầm 30.000 gì đấy. Rồi, đây bên chất rồi bên trong này nó xì ra nhất là cái này, cái kia lâu 2 là có tác dụng méo gì đâu, nó lừa, chả có tác dụng gì. Đó, công tắc đó. Cái công tắc này chắc là đắt tiền này, công tắc này chắc phải 30. Nó có cái mạch ở dưới nữa anh em. Đây nó có một cái bo điều khiển cái, nó sẽ gọi là cái bo chuyển đổi cái điện 220 này thành điện 9V để chuyển cho cái motor này nó sạc được. Cái bo này thực ra nó chỉ là cái bo chuyển 9V cho cái motor quay thôi mà. Còn đâu một phần điện này nó trích lên đây. Đó, nguyên lý của cái máy kho nhiệt nó chỉ đến đây thôi. Đây nó có 2 cựa này tương đương với cái trên cái dưới nhá. Đó. Đây, nó có cái phần này. Thì cái đầu này thì nó có cái gờ này để giữ cái này. Đây, mình nó úp vào đây anh em. Rồi bây giờ mình sẽ xoay làm sao để cho cái đầu nó ăn vào cái bánh răng. Đây.
Rồi giờ chúng ta lắp vào thôi. Phần này thì nó có một cái G ở đây thì nó sẽ ăn vào cái đầu trên này. Đó, sao rồi, cái phần này thì nó muốn vào G thì đây vào đây. Và đây nó có hai cạnh thì nó sẽ vào cái phần này. Đấy. Con này lắp đơn giản. Đó. Cắt đốc vào. Cho này vào. Đó. Rồi, mình lắp lại xong cái máy khò rồi. Hot air gun các kiểu có đặt điều nhưng sự rất là lởm luôn đây ạ. Đó. Đi lại thử nhá.